Tôi lạc vào một thung lũng nơi có một ngôi làng không có trên bản đồ. Những người ở đó vẫn sống như bình thường, chỉ là không ai biết họ đã chết từ rất lâu rồi. Sự im lặng đặc quánh. Tôi nghe thấy tiếng máu chảy trong cơ thể mình. Tôi lạc trong rừng khi trời sắp tối, sương xuống rất nhanh. Bước qua con dốc, tôi thấy một thung lũng, có làng, có khói bếp, có ánh đèn. Tôi bước vào. Một người đàn bà đang giã gạo. Chiếc chày giơ lên, hạ xuống, nhưng không có tiếng. Tôi dậm chân xuống bùn, không nghe thấy gì. Tôi hét lên, cổ họng rung, nhưng không có âm thanh. Thế giới này đã bị tắt tiếng, chỉ còn tiếng tim tôi. Tôi tiến lại gần. Mặt bà ta xám ngoét, mắt trắng dã, nhưng đầu vẫn xoay, nhìn thẳng vào tôi, tay vẫn giã. Một đứa trẻ lướt qua, một người đàn ông đan sọt. Tôi nhận ra họ không sống. Họ chỉ đang lặp lại cùng động tác, cùng nhịp, chính xác từng giây, như những con rối. Tôi đi xuyên qua họ, không hơi ấm, không nhịp thở. Họ không thở, nhưng tất cả đều đang nhìn tôi. Tôi hoảng loạn đẩy cửa vào nhà. Mâm cơm đã dọn sẵn, một bát cơm trắng, cắm trên đó 2 nén nhang cháy dở, tàn rơi xuống, không tiếng. Tôi ngửi thấy mùi, không phải thức ăn, mà là đất ẩm, tử khí, và rất quen. Tôi nhìn ra ngoài, họ vẫn lặp lại như bị kẹt trong khoảnh khắc trước khi chết. Tôi chạy ra ngoài, con đường biến mất. Đi vòng, tôi lại quay về căn nhà cũ. Trên vách có một khung ảnh, trong đó là tôi đứng giữa ngôi làng, mặt trắng bệch. Bức ảnh đã cũ, nhưng ngày chụp là ngày mai, một ngày chưa tồn tại. Tôi chạm vào khung ảnh, nó vẫn ấm, như thể tôi vừa đứng đây. Trong ảnh, tôi nhìn thẳng vào ống kính, nhưng tôi biết lúc đó tôi chưa từng nhìn. Và nó vẫn nhìn lại tôi. Anh đến muộn rồi. Một giọng nói sát tai. Tôi quay lại. Một cô gái đứng đó, mặt vô hồn, mắt sâu, không chớp. Cô ta chỉ vào trong. Giữa phòng, một chiếc quan tài đỏ sẫm, dán đầy bùa, tất cả viết ngược. Quan tài lơ lửng, không có bóng, nhưng dưới sàn lại có một cái bóng khác đang cử động. Bỗng nắp quan tài bật lên. Một cái xác xám xịt, mắt mở trừng, miệng đen ngòm như đang gọi tên tôi. Đột nhiên bàn tay co giật, rắc rắc, quan tài vỡ vụn. Tôi lao ra ngoài. Cả ngôi làng dừng lại. Tất cả đồng loạt bám theo tôi, không rời. Sáng hôm sau, tôi tỉnh dậy giữa rừng. Không thung lũng, không ngôi làng, như chưa từng tồn tại. Cho đến khi tôi nhìn xuống tay mình, bùn vẫn ướt. Dưới chân 2 dải dấu chân. Một là của tôi, dải còn lại mũi chân quay ngược, hướng thẳng về phía tôi. Nghĩa là có thứ gì khác đã đi sau lưng tôi suốt cả đêm đó. Tôi đã thoát hay chưa từng thoát? Điều khiến tôi sợ nhất không phải nó theo tôi, mà là tôi muốn quay lại. Nếu bạn đang xem video này và cảm thấy quen, có thể bạn cũng đã từng ở đó, chỉ là bạn không nhớ nữa thôi.